Nói đi. Được rồi đấy. Con đây có thể xoay ra camera trước, sau đó con giới thiệu. What should I do with these? Con chỉ làm cái video showcase thôi bố ạ. Rồi, con để đấy cho bố. Mở cẩn thận nhé. Cẩn thận đẹp không? Cái màn hình ở đằng trước nó đang được bọc bởi một cái thứ. Or should I do with this? Sắp ơi ra nấu ăn cơm ở hay. Thôi. Ra ăn đi. Con, đứng dậy ra ăn đi. Để cho bố cài đặt. Tí bố cho thử.